Hello, chào 500 anh em đang xem nha. Hiện tại trong clip anh em đang coi đây là hai con mồi nó vừa mới xong lông. Hai con này thì nó thay lông nghịch mùa nha anh em. Cái lúc người ta mà đang đi đánh thì nó rớt lông, bây giờ đến cái thời điểm mà người ta rớt lông thì nó xong lông rồi. Cho nên anh em hỏi là sao có chim đi đánh đó, là trường hợp như những con này nè. Bây giờ nó xong lông rồi thì mình nhấp lại cho nó căng lửa thì đi đánh bình thường thôi anh em. Mùa này thì vú chuyền chơi rất là ok nha. Tuyển lại những cái con chuyền xanh cho cái mùa sau chơi là quá ổn áp luôn.